Ngày xưa cứ Tết đến là cả làng rền vang tiếng pháo. Pháo nổ từ đầu xóm tới cuối ngõ, nổ từ chiều 30 sang tận giao thừa, nổ đến mức sáng mùng 1, mùng 2, mùng 3 ra đường, xác pháo đỏ kín như là trải thảm. Người lớn nghe thấy pháo thì khoái chí, trẻ con nghe pháo thì nhảy cẫng lên. Còn ai pháo càng to càng dài thì càng được coi là nhà có phúc. Tết ngày ấy thiếu bánh chưng thì chịu được, chứ thiếu tiếng pháo thì thấy lạnh lẽo hẳn. Nhưng cũng chính cái vui ấy lại đi kèm một mặt tối rất thật. Sau tiếng pháo là tay bỏng, mắt mù, nhà cháy, là bệnh viện kín người mỗi dịp đầu năm, là những vụ nổ kho pháo xé toang cả khu phố. Pháo càng to thì tai nạn càng nhiều, mà tai nạn thì năm sau lại vẫn lặp lại y hệt như vậy. Tết vẫn vui, nhưng cái vui ấy lại phải trả giá đắt hơn bằng lửa và nước mắt. Và rồi đến một lúc phải đặt ra một câu hỏi: giữ tiếng pháo cho vui hay dừng lại để giữ mạng người? Từ câu hỏi đó, Việt Nam đi đến quyết định cấm pháo hoàn toàn. Một quyết định từng gây tranh cãi, nhưng sau này ta mới thấy nó thực sự rất sáng suốt, và nó cũng làm thay đổi vĩnh viễn cách người Việt Nam đón Tết. Vì sao Việt Nam cấm pháo hoàn toàn, còn Trung Quốc thì sao? Hãy nói về pháo trước. Ít người để ý rằng pháo không phải là một phát minh giải trí, mà là một sản phẩm rất nghiêm túc của niềm tin tâm linh cổ đại. Khi con người còn sống trong những xã hội nông nghiệp, phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết, mùa màng và vận may, họ tin rằng đầu năm mới là lúc ranh giới thế giới giữa người sống và thế giới tà khí trở nên mỏng manh. Nếu không xua đuổi cái xấu từ đầu năm thì cả năm sẽ vất vả. Ở Trung Quốc, nơi khai sinh ra thuốc súng, người xưa chưa hề nghĩ đến dùng súng ống hay chiến tranh. Thứ đầu tiên họ làm là đốt tre khô cho nổ. Tre gặp lửa thì phát ra tiếng đùng rất lớn, lửa bắn tung tóe, âm thanh vang xa. Trong suy nghĩ ngày xưa, tiếng động lớn đồng nghĩa với sức mạnh, nó có thể làm ma quỷ hoảng sợ mà bỏ đi. Tre nổ vì vậy trở thành một loại bùa âm thanh. Khi thuốc súng ra đời, người ta nhét thuốc vào ống tre, rồi dần dần thay tre bằng giấy cuộn. Pháo nổ xuất hiện không phải để ăn mừng, mà là để xua đuổi tà ma, dọn đường cho năm mới. Vui vẻ chỉ là kết quả về sau mà thôi. Từ Trung Hoa, pháo theo những luồng văn hóa lan xuống phương Nam, và Việt Nam tiếp nhận phong tục này gần như trọn vẹn. Thậm chí là pháo Việt Nam nhiều khi còn đã hơn. Trong ngày Tết, trong xã hội Việt Nam ngày xưa, thì Tết là sự kiện lớn nhất trong năm. Không có truyền hình, không có pháo hoa nghệ thuật và không có đếm ngược. Pháo chính là chiếc đồng hồ, là loa phóng thanh, là tuyên bố chính thức rằng năm mới đã đến. Đêm giao thừa, cả làng cùng nghe tiếng pháo nổ, cùng bước sang một khoảnh khắc chung. Pháo ở Việt Nam cũng không chỉ đốt vào giao thừa. Đám cưới có pháo, nhà mới có pháo, con thi đỗ, làm quan, mở hàng, thậm chí tiễn người chết cũng có pháo ở một số vùng. Tiếng pháo không đơn thuần là âm thanh mà là một thông điệp. Nhà này đang có chuyện lớn, kể cả là chuyện vui hay chuyện buồn. Và từ đó thì hình thành một suy nghĩ rất Việt Nam: pháo càng to, nhà càng có phúc. Người trẻ bây giờ nghe kể lại thường thắc mắc: sao pháo ngày xưa nó nổ to thế? Thì trong suy nghĩ cổ truyền, cái xấu không đi nhẹ nhàng. Muốn đuổi nó phải ồn, phải mạnh, phải dữ dội. Nổ nhỏ coi như không đủ sức, nổ càng to càng chứng minh có vía mạnh, và nổ càng to thì càng sướng. Rồi thì pháo làm bằng tay, thuốc súng cũng trộn không đều, giấy cuộn chặt lỏng khác nhau, có quả chỉ bụp một cái, có quả nổ như một quả bom nhỏ. Sự bất định đó càng dễ người ta tin rằng pháo có quyền năng. Và quan trọng nhất là sĩ diện thời xưa. Tết là dịp cả làng nhìn nhau. Nhà này có pháo 1 mét, nhà tôi có pháo to hơn, nhà anh nổ đùng đùng, nhà tôi thì nổ long trời lở đất. Pháo vô tình trở thành thước đo của vị thế, của tiền bạc, của thanh thế, của cái oách, của cái sĩ. Nhưng rồi người ta nhận ra rằng vấn đề của pháo không bộc lộ nếu ta vẫn sống ở làng quê thưa người. Nó chỉ thực sự bộc phát khi mà chúng ta bước vào quá trình đô thị hóa. Phố xá chật chội, nhà cửa san sát, phò chứa pháo đặt ngay ở trong nhà, trẻ con nghịch pháo ngoài ngõ, chỉ cần một sơ suất nhỏ là cháy dây chuyền. Mỗi dịp Tết, bệnh viện lại đầy người bỏng tay, mù mắt, cụt ngón vì pháo. Có những năm, số ca tai nạn vì pháo lên đến mức báo chí gọi là thảm họa Tết. Điểm nguy hiểm nhất của pháo không còn được làm thủ công nhỏ lẻ, mà xuất hiện pháo tự chế, pháo đại, pháo đạn. Khi pháo trở thành cuộc thi xem ai làm to hơn thì tai nạn không còn là rủi ro mà là điều chắc chắn sẽ xảy ra. Mà nhất là trẻ con nghịch pháo rồi tự chế pháo. Những năm 1990, Việt Nam thực sự đứng trước một bài toán rất mạnh mẽ. Một bên là truyền thống Tết đã ăn sâu hàng trăm năm, nơi tiếng pháo không chỉ là âm thanh mà là cảm giác năm mới đã sang. Một bên là tính mạng con người được đo bằng những con số tai nạn ngày một tăng, những ca bỏng, mù, cụt, cháy, lặp đi lặp lại đều đặn như một vòng luẩn quẩn sau mỗi dịp Tết. Vấn đề nằm ở chỗ, tai nạn vì pháo không hề giảm theo thời gian, mà ngược lại, càng về sau càng nặng. Dân cư thì đông hơn, nhà cửa san sát hơn, kho pháo nằm ngay trong khu dân cư, trẻ con tiếp xúc với pháo ngày càng sớm.
Thế là nhà nước đã có những thử thách. Đầu tiên là cấm một phần, hạn chế giờ đốt, tuyên truyền an toàn. Nhưng thất bại. Pháo là thứ không thể đốt nửa vời. Khi đã tồn tại, nó sẽ bị đẩy đến mức cực đoan. Pháo to hơn, dài hơn, mạnh hơn. Quản lý nửa chừng đồng nghĩa với việc tai nạn vẫn xảy ra, chỉ là dưới hình thức khác. Cuối cùng Việt Nam chọn một giải pháp mà nhiều người từng nghĩ là cực đoan nhưng lại rất rõ ràng, dứt khoát và cực kỳ hữu ích. Đó là cấm pháo nổ hoàn toàn. Không sản xuất, không buôn bán, không tàng trữ, không đốt, không nhập nhằng giữa được và không được. Không để mỗi địa phương một kiểu. Sau này thì thay thế toàn bộ bằng pháo hoa do nhà nước quản lý, do các công ty có giấy chứng nhận đàng hoàng. Đây chính là một điểm rất Việt Nam. Đã cấm là cấm tới cùng, chấp nhận đánh đổi một phần cảm xúc để bảo vệ lợi ích lớn hơn của người dân. Quyết định này thời điểm ban đầu gây sốc, rất nhiều người than rằng Tết mất vui, không còn Tết, không có pháo thì lấy đâu ra Tết. Nhưng chỉ vài năm sau, hiệu quả đã hiện ra rõ ràng. Số ca tai nạn vì pháo đã tụt dốc, bệnh viện không còn cảnh đầu năm đông nghìn người bị bỏng pháo, phố xá không còn đỏ lửa vì kho pháo phát nổ. Những cái chết oan uổng vào đúng đêm giao thừa gần như biến mất. Lúc đó, xã hội mới dần nhận ra tiếng pháo có thể thay thế hoặc không cần, nhưng mạng người thì không. Việt Nam về bản chất đã chấp nhận hy sinh tiếng nổ để giữ lấy sự bình yên, giữ lấy sự sống. Thế còn Trung Quốc thì sao? Trung Quốc đông dân gấp nhiều lần Việt Nam, đô thị lớn hơn, mật độ cao hơn nên họ hiểu rất rõ pháo nguy hiểm thế nào ở những thành phố hiện đại. Vì vậy ở các siêu đô thị như là Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến, pháo nổ bị cấm hoặc hạn chế cực kỳ nghiêm ngặt. Người dân không được tự ý đốt pháo trong nội đô, vi phạm là phạt rất nặng, thậm chí là xử lý hình sự. Ở nông thôn, vùng núi, nơi nhà cửa thưa thớt, khoảng cách xa, Trung Quốc cho phép đốt pháo trong khung giờ và phạm vi rất cụ thể. Hai cách khác nhau nhưng mục tiêu giống nhau, giảm tai nạn, giảm thương vong và giảm rủi ro. Nếu nhìn sâu hơn sẽ thấy quyết định cấm pháo không phải là phủ nhận truyền thống mà là một bước điều chỉnh truyền thống cho phù hợp với xã hội hiện đại. Pháo sinh ra trong thời làng quê thưa thớt, nhà tranh vách đất, rủi ro thấp. Và khi bối cảnh thay đổi, nếu phong tục không thay đổi, nó sẽ trở thành gánh nặng. Và thực sự là người ta chơi pháo vì vui chứ ngày càng ít người biết rằng chơi pháo vì thiêng. Pháo chỉ thực sự thiêng trong xã hội cổ truyền. Khi con người tin rằng thế giới bị chi phối bởi ma quỷ, tà khí thì tiếng nổ mang ý nghĩa tâm linh. Nhưng khi xã hội bước sang thời kỳ hiện đại, ý nghĩa đó mờ dần trong khi rủi ro lại tăng lên gấp nhiều lần. Ngày xưa, một làng vài chục nóc nhà, cháy một căn có thể dập. Ngày nay một khu phố hàng trăm căn, cháy một kho pháo là tan cả dãy. Cái giá của pháo trong xã hội hiện đại cao hơn rất nhiều so với giá trị tinh thần nó mang lại. Điều thú vị là sau nhiều năm không pháo, người Việt vẫn ăn Tết, trẻ con vẫn háo hức, người lớn vẫn chờ giao thừa, không khí Tết không biến mất, nó chỉ thay đổi đi mà thôi. Pháo hoa thay cho pháo nổ, ánh sáng thay cho tiếng động, tất nhiên phải là pháo của nhà nước. Khoảnh khắc đếm ngược, lời chúc, bữa cơm gia đình dần trở thành trung tâm. Tết quay lại đúng bản chất sâu xa của nó, đoàn tụ, nghỉ ngơi, bắt đầu lại thay vì một cuộc thi xem ai nổ to hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.